Ở hiệp 1, cao thủ FC Tuấn Sơn là những người ra bóng trước. Quý Sinh, Trung Tiến, chơi chân chóe. Thanh Bình, Hoàng Hải, vẫn là các cầu thủ Tuấn Sơn kiểm soát bóng. Đây là Quý Sinh, Thanh Bình. trận đấu này là cái cân nhá. Anh em thích theo đội nào thì cứ theo thôi. Các cầu thủ vẫn đang thăm dò nhau. Cầu thủ bóng của Anh Trường. Trung Tiến, Quý Sinh, Trung Hà chuyển bóng cho Thanh Bình. Bảo Trung. cầu thủ số 9 bên phía Tuấn Sơn là Phương Hoa. Hoàng Hải rồi.